tuyển tập bài đọc diễn cảm về lời Đức Chúa Trời toàn năng. Những lời của Đấng Christ buổi ban đầu. Chương 3. Vị quân vương đắc thắng đã ngự trên bảo tọa vinh quang. Ngài đã cứu rỗi thành công các dân sự của mình và dẫn dắt họ hiển hiện trong vinh quang. Vạn vật đều nằm trong tay Ngài. Ngài đã xây dựng và củng cố Si-ôn bằng sự khôn ngoan và quyền năng thần thánh. Ngài phán xét thế giới tội ác này, phán xét muôn dân, muôn nước bằng sự oai nghi, mặt đất, đại dương và những vật sống trong đó, cho đến những kẻ say sưa trong men nồng buông tuồng. Đức Chúa Trời nhất định sẽ thi hành phán xét. Đức Chúa Trời nhất định sẽ trút cơn thịnh nộ lên họ để thể hiện rõ sự oai nghi của Ngài. Ngài sẽ lập tức phán xét, không còn trì hoãn. Ngọn lửa thạnh nộ sẽ thiêu cháy hết những tội ác tày trời của họ. Tai ương sẽ giáng xuống bất kỳ lúc nào. Con người sẽ chẳng có đường nào mà trốn chạy, cũng không còn trốn dung thân, chỉ còn biết ai oán khóc than, nghiến răng mà tự tìm sự hủy diệt. Những đứa con trai yêu dấu đắc thắng của Đức Chúa Trời chắc chắn sẽ lưu lại Si-ôn, vĩnh viễn không ra đi. Muôn dân lắng nghe lời Ngài, chăm chú dõi theo từng cử chỉ của Ngài. Những lời ngợi khen không bao giờ cạn. Đức Chúa Trời có một và thật đã hiển hiện. Linh hồn chúng ta đã biết rõ Ngài. Chúng ta theo sát Ngài, dốc sức tiến về phía trước. Kết cục của thế giới đã trải ra trước mắt chúng ta. Đời sống hội thánh đúng đắn và con người, việc và vật xung quanh đang gấp rút đào tạo chúng ta. Hãy mau thu lại lòng yêu thế giới của chúng ta. Hãy mau thu lại ánh nhìn mờ mịt của chúng ta. Hãy giữ cho bước chân chúng ta không bước qua biên giới. Giữ chặt miệng lưỡi để chúng ta được bước đi trong lời của Đức Chúa Trời, không còn vì mình mà tranh biện hơn thua. Hãy từ bỏ đi lòng tham luyến tiền tài thế tục. Hãy từ bỏ đi thứ tình quyến luyến chồng con. Hãy từ bỏ đi những chủ trương và thành kiến của chính mình. Tỉnh ngộ thôi, thời gian còn quá ít. Hãy để linh hồn ngưỡng vọng Đức Chúa Trời, ngưỡng vọng và để Ngài kiểm soát. Đừng để mình giống như vợ của Lót, bị ruồng bỏ đáng thương xiết bao. Đáng thương xiết bao. Hãy tỉnh ngộ đi.